Việt Nguyễn mến chào cô chú, anh chị em và các bạn. Cứ mỗi một gốc mình cho chừng tí xíu vô thôi. Mình cho tí xíu vô, cái bụi ngò gai á, nó nở to lắm. Với cái chậu ngò gai này thì mình sẽ thu hoạch quanh năm. Cái chậu ngò gai này mình trồng mới có ba mấy ngày thôi, có khoảng chừng 35 ngày à. Mà anh chị em mình thấy cái bụi nào nó cũng to đùng hết. Nhìn thấy mê không nè. Hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ cách trồng ngò gai. Mình trồng có chừng 4-5 nhánh thôi là mình thu hoạch suốt luôn á. Trong nhà lúc nào cũng có rau nêm hết. Để video ngắn gọn, giờ mình cắt cái phần gốc, nó dài khoảng chừng 4 đến 5 phân thôi. Nếu như ở nhà mình có đất rộng á, thì mình trồng nhiều một chút, còn không á, thì mình trồng có chừng 4-5 nhánh thôi là vừa rồi. Cái cây ngò gai á, thì nó rất là dễ trồng. Mình sử dụng những cái đất cũ ở trong chậu á, mình lấy ra. Cái đất ở trong chậu này từ trước tới giờ luôn, rồi mình cũng không có thêm đất mới hay là phân gì vô hết á, mình cứ lấy ra mình trồng thôi. Như cái chậu này bề ngang của nó đó khoảng chừng 30 cm thì Việt Nguyễn trồng vô khoảng chừng 4 nhánh ngò gai. Mình đừng có trồng nhiều quá, tại khi sau nó còn nở cái bụi to lên á. Mình mà trồng nhiều thì cái phần đất ở trong chậu này nó không đủ, khi sau cái nhánh ngò gai nó cũng phát triển mạnh nữa. Mình mới trồng mình cứ tưới nước lạnh bình thường, mỗi ngày thì mình tưới một lần. Cái cây ngò gai thì nó ưa nắng, anh chị em mình cứ để ngoài nắng thôi. Giờ Việt Nguyễn để ngoài hiên, khi nào nó phát triển á, thì mình sẽ chia sẻ tiếp. Cái chậu ngò gai này mình trồng được 15 ngày rồi. Anh chị em mình thấy lá non và chồi của nó nè, phúng lên cao luôn, nhìn thấy mê không? 2 ngày đi công chuyện không có ở nhà, không có tưới, nên cái phần đất trong chậu nó khô. Cái cây ngò gai thì nó sống rất là dai, 2-3 ngày mà không có tưới nước á, nó cũng không sao hết. Thời điểm này cái gốc ngò gai nó phát triển, giờ mình xới đất lên rồi mình bón phân vô. Mình xới cái phần đất này lên cho nó tơi xốp rồi mình bón phân vô á, cỡ chừng khoảng mấy ngày sau là cái cây ngò gai này á, nó to đùng lên luôn, rất là nhanh. Mình thấy nó nhỏ như vậy nhưng mà khoảng 10 ngày sau á, cái lá nó phát triển rất là lớn, nhanh lớn lắm. Nói là bón phân nghe cho nó sang, chứ thực chất ra là mình lấy cái vỏ trứng gà nè, vỏ trứng mình bóp nhuyễn ra, rồi mình cho nó vào một cái túi zip như vậy. Hoặc là anh chị em mình có thể cho vào cái cối xay sinh tố á, mình xay nhuyễn nó. Nếu nó ít như vậy, mình cho nó vô cái túi mình đâm nó sẽ tiện hơn. Giờ mình sẽ đâm cái vỏ trứng này ra cho nó nhuyễn. Anh chị em mình nhớ là cho nó nhuyễn á, thì nó sẽ phân hủy trong đất cho nó nhanh. Mình đâm cái vỏ trứng nó càng nhuyễn á, khi cái vỏ trứng nó càng nhuyễn á, thì cái cây nó sẽ hấp thụ nhanh nhất. Cứ mỗi một gốc như vậy nè, mình cho nó khoảng chừng nửa muỗng canh thôi, hoặc là 1 muỗng cà phê cũng được. Anh chị mình có thể cho ở dưới cái gốc rồi mình lấp đất lại, hoặc là mình có thể rắc ở bên trên rồi mình xới cái phần đất lên. Giờ mình cho cái vỏ trứng lên trên cái phần đất rồi mình sẽ xới cái phần đất lên. Hai cách thì mình áp dụng cách nào cũng được. Giờ mình sẽ lấy cái nước vo gạo rồi mình sẽ tưới cái ngò gai này. Hàng ngày nếu mình tưới được cái nước vo gạo á, thì nó càng tốt. Còn nếu như anh chị mình không có tưới nước vo gạo á, thì trong cái phần trứng mình bỏ vô á, mình có thể cho vô khoảng chừng thêm nửa muỗng cà phê bột ngọt. Cái bột ngọt á, nó sẽ làm cho cây phát triển rất là nhanh. Còn mình tưới nước vo gạo á, thì mình khỏi cho bột ngọt vô. Chỉ có 4 nhánh ngò gai thôi, bây giờ nó nở ra thành nguyên một cái chậu luôn, to đùng luôn, xanh nhìn thấy mê không? Cái chậu ngò gai này tới hôm nay nữa là nó 37 ngày, mình đếm từng ngày luôn. Lúc này mình có thể tách cái lá ra mình ăn được rồi, nhưng mà Việt Nguyễn giữ lại rồi mình bón cái bột ngọt vô. Mình bón thêm cái bột ngọt này vô á, thì cái bụi ngò gai nó sẽ bung lên rất là to, cũng như nó sẽ nhảy con ra rất là nhiều. Khi mình bón cái bột ngọt vô á,
Một cái chậu như vậy 4 gốc á, anh chị mình cho vô khoảng chừng nửa muỗng cà phê thôi. Mình đừng có bón nhiều quá. Và mỗi tuần á thì mình bón một lần, hoặc là 10 ngày thì mình sẽ bón nó một lần. Bón xong rồi á, mình sẽ xới cái phần đất lên. Khi mình bón cái bột ngọt vô xong á, cỡ khoảng 3-4 ngày sau là cái cây ngò gai anh chị mình sẽ thấy khác biệt rất là rõ rệt, xanh luôn á. Nó có hai cách để mình bón cái bột ngọt. Một á là mình bón trực tiếp luôn, còn hai nữa là mình sẽ sử dụng nước nè, rồi mình cho bột ngọt vô, mình khuấy lên, rồi mình sẽ tưới nó. Mình tưới bằng cái nước trực tiếp như vậy á thì cây nó sẽ hấp thụ nhanh hơn là mình bón trực tiếp vô gốc. Mình trồng ngò gai á, mình cũng không cần tưới nước nhiều lắm đâu. Mỗi ngày á thì anh chị mình tưới một lần thôi. Mình tưới sáng hoặc là chiều một lần thôi là được rồi. Nếu như ở nhà mình có cái phân hữu cơ dạng viên á thì mình cho vô thêm, mình cho ít vô thôi. Còn không có thì cũng không sao. Hôm nay Việt Nguyễn mới cho cái phân hữu cơ dạng viên này vô á, chứ bữa giờ là chưa có bón phân bao giờ. Và nếu mình bón cái phân hữu cơ vô á thì nó càng tốt cho cái bụi ngò gai hơn. Mình bón vô rồi thì mình cũng xới cái phần đất lên. Và video hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ cách trồng ngò gai trong chậu thu hoạch quanh năm đến đây cũng tạm kết thúc. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở video kỳ tới.